Xin chào mọi người đến Welcome to my Lego City. Do bữa trước là mình không quay được cho mình bận đi học. Vào bữa trước, vào sinh nhật của mẹ tớ đã mua cho tớ một bộ Lego máy bay. Will tên là máy bay chở hàng. Nhưng máy bay này mình lắp máy bay này mất 30 phút làm xong. Chiếc máy bay này giá không cao lắm, chỉ tầm 200. Chiếc máy bay này là loại máy bay chở khách của hãng hàng không Nga của Liên Xô thời kỳ 20. Và chiếc máy bay này do là chiếc máy bay mình chọn nên nó rất là đẹp. Và đây chính là sản phẩm của mình cho mọi người.